Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh dẻo rất là nhanh gọn. Nhất là mình bận rộn đó, mà mình muốn có bánh để cho mùa trung thu thì mình hãy thử công thức bánh này nha. Nhân thì mình làm theo hương vị của trái cây nhiệt đới. Và cái bánh này thì Diễm điều chỉnh lại tí xíu để khi mà mình ăn nó không có bị quá là ngọt gắt như là kiểu bánh dẻo truyền thống. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên thì mình đi nấu nước đường và Diễm thấy mình sẽ cân cái nồi trước để tí xíu nữa khi mà mình nấu xong mình cộng cái lượng nước đường với cái nồi đó thì mình sẽ ra được cái nước đường nó chính xác. Nấu nước đường thì mình dùng đường cát nha. Công thức này mình cần 180g. Tiếp theo là 200g nước hay là 200ml. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi nước đường này lên bếp, mình bật lửa lớn và mình nấu cho đường tan. Mình khuấy nhẹ nha, tránh cho đường bên dưới nó bị cháy. Và mình đợi cái nước đường này sôi lên. Và hôm nay Diễm có thêm ở đây là 20g siro bắp. Nếu mà mình không có thì mình có thể bỏ qua và mình tăng thêm 20g đường cát. Nhưng mà siro bắp thì sẽ làm giảm đi. Khi mình ăn nó giảm cái cảm giác là nó ngọt, nhưng mà thật ra siro bắp nó cũng là đường nha. Khi nước đường sôi thì mình cho siro bắp vào. Và mình giữ lửa trung bình nha. Mình sẽ nấu cái nồi nước đường này trong thời gian từ 5 cho tới 6 phút. Diễm canh thời gian Diễm nấu 3 lần thì Diễm thấy cái bếp nhà Diễm nấu cái thời gian như vậy thì ra đúng cái lượng nước đường mà Diễm muốn. Nhưng quan trọng nhất là mình vẫn phải cân thì nó chính xác hơn. Và khi mình cân mình cộng cái nồi với lượng nước đường làm sao mình trừ ra mình được cái nước đường là 360g thì là cái nước đường ngon nhất. Nước đường nấu đạt rồi thì bây giờ mình để ở đây cho nó nguội. Trong thời gian này thì mình đi làm cái nhân bánh. Diễm có ở đây là 100g mứt thơm và mứt đu đủ sấy khô. Thì nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng cái loại mứt khác. Nhưng mà cái nhân hôm nay mình muốn mang cái hương vị miền nhiệt đới đó. Vì vậy Diễm thấy mình dùng cái mứt thơm và mứt đu đủ này rất là ngon. Mỗi loại mình cần 50g. Còn nếu mà mình thích cái vị chua hơn thì mình tăng cái mứt thơm lên. Còn nếu mà thích cái vị ngọt nhiều thì mình sẽ tăng cái mứt đu đủ. Mình cắt nhỏ nha. Tại vì cái bánh này nhỏ vì vậy mình cần cắt nhỏ chút thì nó mới bám dính cái nhân. Các loại hạt kèm theo thì ở đây Diễm có 4 cái loại này. Và mình lưu ý là những cái loại hạt này mình đều phải rang lên ha. Rang rất là dễ, mình cứ cho lên bếp mình rang, mình thấy là nó thơm, nó vàng nhẹ thì mình nhắc khỏi bếp. Hoặc là mình cũng có thể cho vào trong lò nướng, mình nướng cũng được. Đầu tiên thì mình sẽ có 20g mè là mình đã rang rồi. Mình cho chung vào với mứt đu đủ và mứt thơm luôn. Tiếp theo là 25g hạt dưa, mình cũng rang. Nếu mà ở Na Uy không có hạt dưa thì mình thay bằng hạnh nhân cũng được. Tiếp theo là 25g hạt bí, và hạt bí này mình cũng rang. Và cuối cùng thì mình có 40g hạt điều cũng đã rang lên rồi. Và hạt điều này nó hơi lớn, vì vậy mình cũng cắt ra nhỏ nha. Như vậy khi mà mình do cái nhân lại thì cái nhân nó mới bám dính được. Nhưng mà cũng đừng có cắt nhuyễn quá, mình ăn chúng miếng hạt điều nó bùi bùi mới ngon. Và nhân miền nhiệt đới thì Diễm thấy cần có thêm dừa. Mình có 20g cái dụng dừa sấy khô này. Mình cho vào làm cho cái nhân mình ăn nó vừa thơm, nó béo nhẹ, rất là ngon. Và cuối cùng thì Diễm có ở đây là 10g mứt tắc là một miếng như vậy. Nếu mà mình không có mứt tắc thì mình có thể thay bằng cái vỏ cam bào mà vỏ cam vàng ha. Hoặc là vỏ chanh vàng cũng được. Mứt tắc này thì mình cắt ra cho thiệt là nhuyễn nha. Tại vì cái lượng không có nhiều, vì vậy mình cắt nhuyễn như vậy mình cho vào trong những cái nguyên liệu khác nó mới đều được. Và để cho cái nhân nó đậm đà đó thì Diễm có thêm 1g muối. Đeo bao tay vào và bây giờ mình sẽ trộn cho tất cả những cái nguyên liệu này nó đều với nhau trước. Như vậy là được. Và để tạo độ kết dính thì Diễm có ở đây là bột bánh dẻo, mình cần 40g. Bột bánh dẻo năm nay thì Diễm đi Mỹ chơi đó, vì vậy Diễm mua bột bánh dẻo hiệu này thì Diễm thấy cũng rất là ngon. Mình có thể dùng bột bánh dẻo hiệu này hoặc là bột bánh dẻo hiệu xanh ký, hoặc là ở ngoài Bắc có thêm một cái hiệu nữa cũng rất là ngon. Mình cho bột bánh dẻo vào chung với lại cái nhân nè. Rồi mình tiếp tục mình trộn cho bột bánh dẻo nè, nó áo đều những cái loại hạt và mứt. Sau đó mình sẽ cho vào đây 20g siro bắp. Còn nếu mà mình không có siro bắp thì mình có thể cho mật ong ha. Nhưng mà siro bắp thì nó lạc hơn.
Mình cho thêm 5 gram dầu ăn hoặc là dầu dừa. Và cuối cùng thì mình cho nước. Lượng nước á, Diễm thấy mình nên cho 20 gram trước. Mình trộn, nếu mà mình thấy khô thì mình cho thêm. Đó, mình trộn làm sao mà mình thấy cái nhân nó sẽ ẩm như vậy. Khi mà mình cầm mình bóp lại thì nó sẽ thành một cái khối chắc và dẻo, như vậy là đạt. Nhân này á, là các cái loại hạt và trái cây khô, vì vậy khi mà mình ăn á, mình đừng có cho nhiều bột bánh dẻo để mình cảm nhận được hạt và mứt trái cây. Bên ngoài thì bao bằng cái bột bánh dẻo thì nó đã đủ dẻo rồi. Diễm thấy kết hợp lại như vậy nó sẽ ngon. Sau khi trộn nhân xong rồi thì mình sẽ chia nhân ra làm 16 phần bằng nhau. Thì mỗi phần á, nó dao động từ khoảng 18 cho tới 20 gram nha. Đó, mình bóp lại cho thiệt là chặt, sau đó mình xe. Mình tạo hình làm sao cho nó vừa tròn là được. Như vậy. Chia nhân xong á, nếu mà mình chưa có làm liền thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc lại ha. Còn Diễm làm liền luôn. Cái bánh này mình làm rất là nhanh. Diễm thấy mình nhồi bột mình nên dùng cái thau nhựa thì bột nó ít có bị dính hơn. Mình lấy nước đường đã để nguội đó, mình cho vào trong cái thau. 360g nước đường nha. Và nếu mà mình có nước hương hoa bưởi đó thì mình cho vào 1/2 muỗng cà phê. Còn nếu không có thì mình cho tinh chất vani. Bột bánh dẻo thì mình cho từ 120g cho tới 140g. Bột bánh dẻo Diễm dùng trong video này thì Diễm thấy Diễm cho 130g nó rất là vừa. Tốt nhất là mình nên cho 120g trước. Rồi mình khuấy thiệt là đều nha. Vừa khuấy thì mình sẽ thấy nó loãng lắm luôn. Nhưng mà mình đừng có cho bột liền vào bây giờ. Mình khuấy và mình đợi khoảng chừng 1-2 phút thì bắt đầu cái bột nó hút nước đường đó, nó sẽ đặc lại. Nếu mà lúc đó mà mình thấy nó nhão quá thì mình mới cho thêm bột. Tại vì nếu mà mình cho thêm bột nhiều quá thì cái bánh mình để lâu nó sẽ bị cứng. Đó, bột trộn xong như vậy thì Diễm thấy được nè. Diễm cho tổng cộng là 130g bột bánh dẻo đó. Và mình đeo bao tay vào, mình sẽ nhồi sơ thôi ha. Nhồi sơ cho cái bột nó vừa dẻo lại là được. Và mình sẽ mang mình đi bọc nhân liền luôn. Mình nên lấy màng bọc thực phẩm mình bọc cái cục bột lại ha, trong thời gian chờ đợi tạo hình để tránh bị khô. Và mỗi cái viên bột mình cân ra là 30g nha. Mình sẽ miết cái miếng bột xuống như vậy để cho cái miếng bột nó mịn. Mình làm chừng 10 cho tới 12 lần. Đó, khi mình thấy mịn như vậy thì mình sẽ túm lại để mình tạo thành cái hình tròn. Thì bây giờ mình dùng cái lòng bàn tay của mình đó, mình ấn cho miếng bột nó dẹp chút. Đó là như vậy. Thì mình lấy nhân đó, mình bọc lại. Công thức này thì Diễm giảm cái vỏ bánh lại. Nếu mà theo đúng cái bánh dẻo truyền thống thì sẽ là cái tỷ lệ là 2 vỏ và 1 nhân. Nhưng mà vỏ nhiều quá thì nó sẽ ngọt đó. Vì vậy mình canh chỉnh lại tí xíu. Cái vỏ mỏng thì nói chung mình tạo hình nó không có đẹp như là cái vỏ dày. Nhưng mà mình ăn thì mình sẽ thấy nó vừa hơn, nó ít ngọt. Mình xe tròn xong rồi thì mình lấy bột bánh dẻo đó, mình sẽ làm bột áo nha. Mình thấm thiệt là nhiều ha. Và cái khuôn mà mình đóng đó mình cũng thấm bột luôn. Như vậy lúc mà mình lấy bánh ra mới dễ dàng. Hôm nay Diễm sẽ dùng cái khuôn này là khuôn 50g. Đó, mình để xuống. Mình ép vô tí xíu cho nó thon chút để mình để vô cái khuôn vô được dễ. Và công thức hôm nay Diễm thấy dễ là mình dùng cái khuôn lò xo này mình đóng bánh vẫn được, bánh vẫn có nét nha. Đó, ấn xuống mình đợi khoảng chừng 5 tới 10 giây mình lấy ra. Vậy là mình đã làm xong rồi. Nếu mà mình thích mình có thể pha thêm màu ha. Diễm thì Diễm thích màu trắng như vậy thôi. Sau khi tạo hình xong hết 16 bánh thì mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm đó, mình bọc kín lại. Hoặc nếu mình có hộp hay là có túi đó, mình sẽ bọc thiệt là kín. Và mình để qua đêm. Ăn liền bây giờ cũng được ha. Nhưng mà để qua đêm thì cái vỏ bánh nó săn lại, ăn nó sẽ có cái độ dai dẻo ngon hơn. Cái này là Diễm để qua đêm nè. Lúc này thì cái bột áo bên ngoài nó cũng chưa thấm hết đâu. Nhưng mà mình nhìn ở đây. Đó, cái nét vẫn còn rất là đẹp. Và cái vỏ bánh bắt đầu nó trong hơn. Do Diễm vừa đi chơi về đó, vì vậy Diễm quay liền. Chứ không phải là Diễm đợi 2-3 ngày thì mình sẽ thấy cái vỏ bánh nó đẹp hơn nữa. Với kiểu bánh nhỏ này thì Diễm thấy mình có thể kết hợp nhiều loại nhân, nhiều loại bánh kết hợp chung với lại bánh nướng nè. Hoặc là bánh trung thu Đài Loan, làm cho cái hộp bánh của mình nhìn đẹp, phong phú hơn. Và mình bảo quản bánh này ở nhiệt độ phòng 7 ngày. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều.
Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.